Sakina đưa các con đến công viên chơi cầu trượt, để bọn trẻ tận hưởng khoảng thời gian thư giãn và vui vẻ. Hôm nay cô đã đến bệnh viện để kiểm tra thai kỳ, muốn biết liệu mình có thực sự mang thai hay không. Trong video trước có nhắc đến việc kiểm tra thai, cần được đính chính lại. Kết quả que thử thai ngày hôm qua khiến cô có phần nghi ngờ. Roya ở trong công viên, thoải mái tận hưởng niềm vui chơi đùa. Lúc thì chơi cầu trượt, lúc lại đu xích đu. Mẹ chuẩn bị cho con về nhà, nhưng cậu bé vẫn muốn chơi tiếp. Roya có chút lưu luyến, cậu lại đến trước cầu trượt, muốn lưu giữ thêm những kỷ niệm đẹp. Trong lần chơi cuối cùng này, cậu bé thỏa sức giải phóng năng lượng. Sakina đưa Roya chuẩn bị về nhà. Cô nói với Roya, vài ngày nữa nhiếp ảnh gia sẽ đến lấy kết quả xét nghiệm thai. Lúc đó Roya lại có thể tiếp tục chơi cầu trượt. Tài xế đã chờ ở đây một lúc, giờ thì lái xe đưa họ về nhà. Trong chuyến đi vào thành phố hôm nay, Sakina đã mua quần áo cho các con, giày dép và một số đồ dùng sinh hoạt cần thiết. Sau hơn 40 phút di chuyển, Sakina và các con đã về đến nhà. Lúc này đã đến giờ ăn trưa, nhưng họ vẫn chưa ăn gì. Roya nhỏ vừa về đến nhà, trong lòng vẫn còn nhớ đến cầu trượt ở công viên. Nhớ mãi không quên, cậu nói với mẹ rằng vẫn muốn đi chơi. Sakina lấy ra những bộ quần áo và khăn tắm mua cho các con trong thành phố. Giờ Roya và em gái đều có khăn riêng. Sau này khi tắm cho các con, sẽ tiện lợi hơn rất nhiều. Mẹ còn mua cho Rachel một đôi giày xinh xắn. Từ nay cô bé không còn là em bé đi chân trần nữa. Cô bé cũng có thể như người lớn, mang những đôi giày đẹp và tự bước đi. Bọn trẻ đang dần lớn lên, nhưng chuyện Sakina mang thai lại khiến nỗi bất an gia tăng và lo lắng. Sakina vẫn nghi ngờ liệu mình có thực sự mang thai hay không, vì vậy cô mới đi làm xét nghiệm y khoa chính xác hơn. Sakina đỡ Rachel, giúp con tập bước những bước nhỏ. Thử tập đi khi mang giày. Roya đang chơi đất nặn. Cậu bé luôn làm bẩn trong nhà, lại khiến mẹ thêm phiền lòng. Sakina dặn Roya trông em, còn mình thì bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Roya đang cởi giày của em gái. Cậu thấy giày của em rất đẹp, muốn thử mang vào chân mình, nhưng giày của em thì quá nhỏ. Sakina bật bếp ga, bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Bữa trưa hôm nay được làm đơn giản. Roya mang đôi giày mới của mình đến, chuẩn bị mang vào. Đôi giày này vừa vặn với chân cậu. Sakina lấy ra sản phẩm từ đậu nành, cho vào chảo chiên. Đây là đồ Roya mua ở siêu thị hôm qua, vẫn còn dư lại. Sakina chuẩn bị nước sạch để rửa tay cho các con, đảm bảo vệ sinh. Chốc nữa là đến giờ ăn trưa. Cuộc sống hiện tại của Sakina đầy phức tạp. Dù cô nghi ngờ kết quả kiểm tra thai kỳ ngày hôm qua, nhưng dù thế nào, lần kiểm tra này cũng khiến cô vướng vào tranh cãi lớn. Nhiếp ảnh gia đã bình luận đính chính rằng Sakina bị Karim đe dọa, nhưng nhanh chóng xóa bình luận đó. Hiện vẫn chưa rõ vì sao anh ta xóa. Có thể vì sợ gây tranh cãi lớn hơn, nhưng theo tình hình mới nhất của Sakina, việc cô có thể đến bệnh viện xét nghiệm thai cho thấy có khả năng cô đã bị Karim ép buộc. Tuy nhiên điều đó không đồng nghĩa với việc cô mang thai.
Tình cảnh của Sakina vô cùng rối rắm, và tôi chỉ có thể cố gắng giúp mọi người hiểu rõ hơn tình hình hiện tại. Giờ đây chỉ có thể chờ đợi kết quả tiếp theo, kết quả xét nghiệm và những diễn biến tiếp theo. Sau đó, nhiếp ảnh gia và Sakina có thể sẽ tiếp tục làm rõ và giải thích thêm, để cung cấp nhiều manh mối và thông tin hơn. Ba mẹ con bắt đầu ăn bữa trưa. Bánh mỏng cuốn đậu khô, thêm một chút sốt cà chua, tạo thành một món ăn gia đình đơn giản. Dù cuộc sống đang gặp nhiều rắc rối, nhưng tâm trạng của Sakina dường như không bị ảnh hưởng quá nhiều. Cô vẫn giữ thái độ lạc quan. Có lẽ cô rất tự tin vào bản thân. Trời ơi! Bé Roya hỏi mẹ, liệu mẹ có muốn sinh thêm em bé không? Sakina nói rằng cô không muốn, và còn cầu nguyện rằng mình không mang thai. Câu trả lời này cũng ngầm cho thấy Sakina có thể từng chịu sự ép buộc từ Karim. Điều này về cơ bản trùng khớp với những bình luận đính chính đã bị xóa của nhiếp ảnh gia. Bé Roya đã ăn no, cậu bé muốn mặc bộ quần áo mới mẹ mua cho mình. Sakina bắt đầu dọn dẹp bát đũa, cô bảo Roya cùng phụ giúp, nhưng Roya có vẻ hơi lười biếng. Sakina bắt đầu thay quần áo mới cho Roya. Trong lòng cô rất mong chờ Roya và Rachel mặc quần áo cùng màu, trông như hai chị em sinh đôi phản chiếu. Sau khi ăn no, bọn trẻ tràn đầy năng lượng, hai chị em bắt đầu tự khám phá trong nhà, thể hiện sự tò mò của mình, khiến cả căn phòng ngập tràn nét trẻ thơ. Sakina nói với Roya, vài ngày nữa sẽ có kết quả xét nghiệm. Giờ đây cô chỉ có thể kiên nhẫn chờ đợi. Sau khi nghỉ ngơi chốc lát, Sakina đứng dậy tiếp tục công việc, chuẩn bị dọn dẹp nhà cửa và lo toan việc gia đình. Cuộc sống của Sakina đầy bất ổn và phức tạp, đặc biệt là khi đối mặt với mối quan hệ với Karim và khả năng mang thai. Nếu Sakina không mang thai, cuộc sống của cô sẽ nhẹ nhõm hơn, không phải một mình gánh chịu mọi khó khăn. Ali đã quay trở lại, anh ở bên Sakina với tư cách là một người bạn và giúp vận chuyển vật liệu xây dựng, hỗ trợ xây dựng ngôi nhà mới. Mùa xuân ở vùng núi phủ đầy sắc xanh. Sakina đang bận rộn trong nhà chuẩn bị bữa sáng. Cô lấy ra vài quả trứng để bổ sung dinh dưỡng cho các con. Roya cầm đất nặn chuẩn bị chơi, bắt đầu khoảnh khắc sáng tạo của mình. Hôm qua Roya đã cắt tóc, chính Ali là người cắt cho cậu bé. Hôm qua Ali đã đến xin lỗi Sakina về những hành vi trong quá khứ. Anh thừa nhận vì sự phản đối của gia đình, hai người không thể kết hôn, nhưng anh vẫn sẵn sàng giúp đỡ Sakina. Sakina chấp nhận lời xin lỗi của Ali và nói rằng cô không hề thất vọng về anh. Hai người quyết định tiếp tục làm bạn, cùng nhau đối mặt với thử thách trong tương lai. Roya nặn đất thành một hình nhỏ xinh, một chú rùa đáng yêu, và khoe thành quả với nhiếp ảnh gia. Trứng đã luộc xong. Roya giúp mẹ bóc vỏ trứng. Cậu bé luôn thích tham gia việc nhà đơn giản để trải nghiệm niềm vui. Trứng được cắt nhỏ, chuẩn bị cho Rachel ăn. Cô bé thử tự bốc ăn bằng tay. Dưới sự của mẹ, bé Rachel đang lớn lên từng ngày. Mỗi ngày đều là một phần trong hành trình trưởng thành. Mỗi tiến bộ nhỏ bé đều khiến Sakina cảm thấy hạnh phúc. Gánh nặng nuôi hai con của Sakina rất lớn. Nếu hiện tại cô thực sự mang thai, cuộc sống của cô sẽ càng thêm khó khăn. Hiện tại, Sakina đang chờ kết quả xét nghiệm từ bệnh viện. Không biết kết quả sẽ ra sao. Cô hy vọng mình không mang thai.
Bé Rachel rất thích ăn lòng trắng trứng. Lòng trắng trứng dễ tiêu hóa và nuốt hơn lòng đỏ. Rất phù hợp với em bé như Rachel. Các bé đã ăn xong bữa sáng. Trên tấm lót và chăn trải vương vãi thức ăn. Việc trẻ làm rơi thức ăn khi ăn là điều khó tránh. Roya đang nhìn cái bụng nhỏ của mình. Mẹ nói bụng của cậu bé vẫn còn rất nhỏ. Lúc này Sakina vừa nói vừa cười. Đợi đến khi Rachel lớn lên, con bé cũng sẽ giống như Roya, giúp đỡ mẹ. Sakina mong các con nhanh chóng khôn lớn, để có thể giúp cô gánh vác nhiều việc hơn. Sau bữa sáng, Roya tiếp tục chơi đất nặn. Sakina dọn dẹp nhà cửa, gấp gọn những tấm chăn. Cuộc sống của Sakina chất đầy những công việc nhà lặp đi lặp lại mỗi ngày. Cô thu dọn nhà cửa, giặt giũ, nấu ăn, góp nhặt từng điều nhỏ bé cho cuộc sống gia đình. Sakina đặt Rachel ngồi lên xe đạp, để hai chị em cùng chơi trên xe. Lúc này bên ngoài vang lên tiếng xe ô tô. Sakina chuẩn bị đưa các con ra xem. Hôm nay Ali chở vật liệu xây dựng đến cho Sakina, để giúp cô xây nhà mới. Từ hôm qua, hai người đã quay lại làm bạn. Ali một lần nữa xuất hiện trong cuộc sống của Sakina, tiếp tục giữ một vai trò quan trọng. Điều này mang lại sự giúp đỡ rất lớn cho Sakina. Sakina nói với Ali rằng họ đã hết gạch xây và cần gấp gạch để tiếp tục công việc. Ali nói ngày mai anh sẽ mang gạch tới. Roya hào hứng trèo lên thùng xe. Cậu bé luôn tràn đầy tò mò, thích khám phá mọi thứ xung quanh, khiến công việc của chú Ali đôi lúc bị gián đoạn. Roya chơi trên thùng xe một lúc, rồi cảm thấy chán. Cậu nhờ Ali bế mình xuống. Hôm nay có chú Ali ở đây, Roya có thể thoải mái vui chơi. Sakina chuẩn bị cam để mời Ali. Cô vô cùng biết ơn sự giúp đỡ của anh, khiến cô cảm thấy cuộc sống có thêm chỗ dựa. Ali hỏi về kết quả xét nghiệm mang thai của Sakina. Đã có chưa? Sakina nói rằng kết quả vẫn chưa có. Roya nhảy từ thùng xe xuống, tận hưởng trọn vẹn khoảng thời gian vui chơi. Ali không hề cảm thấy bị làm phiền. Ngược lại, anh nở nụ cười thân thiện và rất vui khi ở bên trẻ nhỏ. Sakina đang rửa cà chua, chuẩn bị nguyên liệu, bắt đầu nấu bữa trưa. Bé Rachel tiến lại gần mẹ, đôi mắt tò mò nhìn quả cà chua trong tay mẹ, muốn được nếm thử. Cà chua đã cắt được cho vào nồi, bật bếp ga, bắt đầu nấu. Roya phấn khích trèo lên ghế lái của xe tải, tiến đến gần vô lăng, tò mò khám phá. Chiếc xe tải mới mang lại cảm giác mới lạ cho Roya, trở thành món đồ chơi lớn của cậu bé. Cậu còn bấm cả còi xe, vui chơi một cách vô tư. Ali dừng công việc đang làm, nhìn Roya trong cabin xe và trò chuyện thân mật với cậu bé. Trời ơi! Roya cười rất vui vẻ. Ali hỏi cậu có muốn học lái xe không? Roya nói rằng cậu muốn. Tôi bật cười. Roya chơi trong xe đầy thích thú, đắm chìm trong sự phấn khích và niềm vui. Sakina bảo cậu bé xuống xe, để tránh làm hỏng xe. Sự xuất hiện của chú Ali khiến cuộc sống đơn điệu thường ngày của Roya trở nên vui vẻ hơn và có thêm sự đồng hành. Sakina nhóm bếp than, chuẩn bị nướng thực phẩm, sẵn sàng cho bữa trưa. Sau một hồi bận rộn, Ali cuối cùng cũng dỡ xong cát và bắt đầu dọn thùng xe.
Sakina nói với Ali rằng cô phải chuẩn bị bữa trưa. Ali nói anh không kịp ở lại ăn trưa. Sau khi dỡ xong vật liệu, anh sẽ tiếp tục giúp xây nhà một lúc nữa, rồi phải đi làm việc riêng. Hôm nay Roya vô cùng vui vẻ. Cậu tận hưởng trọn vẹn niềm vui này và có chút lưu luyến. Dù Ali không thể như người thân trong gia đình ở bên Roya nhiều hơn, nhưng với vai trò là chú, anh đã cố gắng hết sức để làm tròn vai. Ali nói với Roya, ngày mai sẽ mang cho anh ấy một ít đồ ăn. Điều này khiến Roya rất mong đợi trong lòng. Sakina hỏi Ali về chi phí vật liệu xây dựng để tiện cho việc thanh toán, nhưng Ali khiêm tốn cho biết anh dự định đợi đến khi hoàn thành việc xây nhà mới, rồi mới tính tổng chi phí. Điều này thể hiện sự tin tưởng và thân thiện của Ali. Anh không vội bàn đến chuyện tiền bạc, mà tập trung vào việc hoàn thành công trình và giúp đỡ Sakina. Ali hỏi Sakina vì sao chưa trải thảm. Sakina giải thích rằng hôm qua trời mưa, nên thảm đã bị ướt. Ali và Sakina lại tiếp tục bàn về ngôi nhà và những kế hoạch tiếp theo. Sau đó anh lại tương tác với Rachel để thu hút sự chú ý của đứa trẻ. Sakina dẫn Ali đi xem số gạch còn lại. Ali cho biết ngày mai anh sẽ tiếp tục chở gạch rỗng đến. Roya đang chuẩn bị trèo lên xe tải. Ali cần di chuyển vị trí chiếc xe để thuận tiện cho công việc xây dựng tiếp theo. Sakina rất lo lắng cho bé Roya. Cậu bé luôn nghịch ngợm như vậy, đầy tò mò, thường khiến cô cảm thấy lo lắng. Sakina mang bình nước đến đưa cho Ali để anh rửa tay rồi ăn chút trái cây nghỉ ngơi một lát. Bé Roya đã không thể chờ đợi thêm được nữa. Ali bảo cậu bé rửa tay sạch trước đã. Khi Roya ở bên cạnh Ali, cậu bé trông rất thoải mái và vui vẻ. Roya năng động và hiếu động, tràn đầy sự tò mò. Còn Ali thì hiền hòa và chu đáo, luôn kiên nhẫn ở bên cạnh cậu bé. Sau một khoảng nghỉ ngắn, Ali đứng dậy chuẩn bị bắt đầu công việc xây nhà mới. Xi măng bị ẩm do mưa đêm qua, nên trở nên hơi vón cục, loại bỏ những cục xi măng đã bị cứng. Phần xi măng còn lại vẫn có thể tiếp tục sử dụng. Nếu không thì sẽ không dùng được nữa.